làm gì đấy? Thế ngồi ai đúng hồi nãy là ngồi ai giống này coi nào. Ngồi ai rồi? Ai xài ai ta? Ai đây? Con trai mẹ năm nay mấy tuổi? 7 tuổi á? Ai nào ngồi ai nào ngồi ai nào? Ngồi ai nào? Ai xài như thanh niên ấy nhỉ? Sao có người yêu chưa? Hả? Thanh niên này đang làm gì đấy? Ai tập thể dục à? Ngày nào mới tập thể dục à? Ai, thanh niên có đồng hồ với cả có giày á. Ai nhỉ? Mỏi chân à? Đạp nhiều quá mỏi chân. Đấy đâu? Đây, giờ bố xem. Giày thể thao. Ôi giời, rồi đạp đi. Đạp đi để xem nào. Sáng tập thể dục là chiều rồi tập thể dục. Giờ này chăm chỉ tập thể dục lắm. Đi giấy chứ đi.